Xin chào tất cả các bạn. Trên màn hình của chúng ta đang có một chiếc bàn phím cơ đến từ thương hiệu Leopold. Và điều đầu tiên mình muốn nói là mình không phải là một người dành về bàn phím cơ, cũng như là không có được kiến thức và kinh nghiệm để có thể đưa ra những cái video trải nghiệm hay là review. Mà video hôm nay mình muốn giới thiệu đến các bạn một bộ keycap đến từ thương hiệu KB Defense, nó có tên là đây, Winmix PBT 9009. Bộ keycap này về cơ bản thì cũng khá nổi tiếng, nhưng mà để gọi là chắc chắn vào lần đầu tiên mình chơi kiểu keycap ấy, thì mình cũng đã đặt từ KB Defense về. Và sau khoảng tầm 3 tuần chờ đợi thì cũng đã về trên tay ngay trong tối ngày hôm nay. Sơ qua thì nó là một cái keycap có phông khá là cổ điển, màu sắc nhã nhặn và đúng cái style mà mình thích. Và bộ keycap này sử dụng profile là SA. Bây giờ thì mình sẽ mở hộp nó nhé. Như các bạn đã thấy thì bộ keycap này có rất nhiều nút và nó thích hợp cho rất nhiều những cái layout đang có mặt trên thị trường bàn phím cơ hiện giờ. Và trên tay mình đây hiện tại đang có một cái nút có cái biểu tượng Windows rất là nổi tiếng, rất là cổ điển. Và đây, cái nút này chính là một trong những cái lý do mà mình chọn cái bộ keycap này, bởi vì mình rất thích sử dụng lại những cái bàn phím mà mang lại cái cảm giác hoài cổ như năm mà mình học cấp 1, cấp 2 hồi xưa. Mình vừa mới tháo hết xong keycap stock của chiếc bàn phím Leopold FC750R mà mình đang sử dụng, phiên bản Skydance, và mình có lấy cái keycap mới của bản 9009 để so sánh. Thì các bạn có thể thấy đầu tiên là cái khác biệt lớn nhất là cái chiều cao của hai cái keycap. Leopold thì sử dụng, mình nhớ không nhầm, là Cherry Profile, còn đây là bản SA Profile. Thì bạn có thể nhìn thấy là SA nó gần như là cao gấp đôi vậy. Leopold có cái chất sần và mình thích cái chất sần của Leopold hơn. Cái chất sần của bản 9009 này cũng ok, nhưng mà mình cảm thấy nó hơi trơn và nói chung là cái sở thích của mình không thích dùng những cái keycap nó quá trơn ấy. Bây giờ thì mình sẽ lắp bản 9009 này vào chiếc bàn phím này của mình. Đây là thành quả của mình sau khi đã lắp cái bộ keycap PBT 9009. Và cái cảm xúc đầu tiên của mình là mình cảm thấy rất hào hứng. Mình rất thích cái màu sáng, cái tông màu trung tính cũng như là cái sự trẻ trung của cái bộ keycap này. Mình rất thích cái phông chữ to cũng như là những cái icon, đặc biệt là hai cái icon Windows cũ của bộ keycap này. Và cái bộ này thì như mình đã nói từ đầu là nó sử dụng cái SA Profile, nên là các bạn có thể nhìn thấy là nó tương đối cao. Đó. Tuy nhiên thì là mình không cảm thấy bất cứ một cái vấn đề gì khi mà mình đã có test thử cao này. Với mình khéo mình lại còn cảm thấy thích hơn là cái Cherry Profile. Mình mới thay lại 4 phím F5 đến F8 bởi vì cái tông màu xám đậm này nó hợp với cái tông thể trung hơn là cái tông màu xanh. Ok, bây giờ mình sẽ đến màn gõ thử nghe cái tiếng này xong thế nào nhé.